Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Ở thế giới thực tại nhà cục trưởng, lúc này cục trưởng đã bị đè xuống đất khóc lóc kêu lên: "Hảo hán tha mạng." Mẹ Ninh Tiêu Tiêu thì tức giận đập bàn mắng: "Tên này không muốn cho Tiêu Tiêu nhà chúng ta một kết cục tốt, hơn nữa tên này còn khóa chặt kết cục, bây giờ không thể sửa đổi được." Nghe vậy bố Ninh Tiêu Tiêu đang đè người cục trưởng xuống đất giật mình: "Gì cơ?" Bố Tiêu Tiêu liền nói: "Lúc trước em có thể đưa anh ra khỏi sách là bởi vì kết cục của cuốn sách kia vốn dĩ chính là anh và em thuận lợi bách niên giai lão, nhưng kết cục của cuốn sách này là muốn bé con tự tay giết chết Tiểu Lục, vậy chẳng phải Tiểu Lục không thể nào đến hiện đại được sao?" Mẹ Ninh Tiêu Tiêu cười nói: "Vấn đề không lớn, chỉ cần em muốn, trên thế giới này sẽ không có chuyện em không thể làm được, bây giờ để em giải cứu Tiểu Thất ra trước." Rồi bà bắt đầu gõ bàn phím, tiếng lạch cạch không ngừng vang lên. Lát sau Tiểu Thất được cứu ra vui mừng đến phát khóc: "Phó cục trưởng đại nhân, tôi biết ngay ngài nhất định sẽ cứu tôi mà." Phó cục trưởng hay mẹ Ninh Tiêu Tiêu đáp: "Tôi cũng không ngờ cậu sẽ vì bảo vệ Tiêu Tiêu mà lựa chọn hy sinh bản thân, chờ sau khi virus trong tệp dữ liệu của cậu được xử lý sạch sẽ, tôi sẽ cho cậu thăng cấp trở thành hệ thống chính thức, sau này cậu có thể đi phục vụ cho người xuyên không thật sự." Tiểu Thất gảy đầu vui vẻ đáp: "Cảm ơn Phó cục trưởng đại nhân, nhưng mà Phó cục trưởng đại nhân ơi, Tiêu Tiêu thật sự rất thích tên bạo quân kia. Nếu thực sự phải dựa theo kết cục do cục trưởng viết để cốt truyện phát triển bình thường, Tiêu Tiêu chắc chắn sẽ đau lòng chết mất." Phó cục trưởng nhíu mày nói: "Con gái của tôi xứng đáng để có được tất cả những thứ tốt đẹp trên thế giới này, tôi tuyệt đối sẽ cũng không cho phép bất cứ chuyện gì có thể khiến con bé đau lòng xảy ra trên người nó." Mà trong cung điện, bà đỡ đang cổ vũ: "Hoàng hậu nương nương cố lên, dặn đi Hoàng hậu nương nương. Hoàng hậu nương nương ráng nhịn chút, lát nữa sẽ hết đau thôi." Rồi thị nữ của nàng chạy đến bảo: "Nương nương, Ninh thần y đến rồi." Thấy bố mẹ đến, Ninh Tiêu Tiêu kinh ngạc: "Bố mẹ sao bố mẹ lại đến đây?" Mẹ nàng cầm tay nàng nói: "Con sắp sinh con rồi, bố mẹ đương nhiên phải đến." Ninh Tiêu Tiêu hỏi mẹ: "Mẹ, năm đó mẹ sinh con là có cảm giác gì? Tại sao bây giờ con hoàn toàn không cảm thấy đau?" Bố nàng nghe xong giật mình: "Lẽ nào?" Mà ở bên này, Lục Lâm Uyên đau quặn thắt: "Đau quá, tại sao đau vậy chứ?" Tam Phúc sợ hãi hỏi: "Hoàng thượng hay vẫn nên để nô tài đi mời thái y thì hơn." Lục Lâm Uyên đáp: "Không cần." Sau một khoảng thời gian, hai đứa bé được sinh ra, bà đỡ chúc mừng Hoàng hậu nương nương. Là một cặp song sinh là Điềm Báo Long Phượng Trình Tường. Ninh Tiêu Tiêu vui mừng nói: "Hai đứa nhỏ này cuối cùng các con cũng chịu chui ra rồi." Lục Lâm Uyên đứng cạnh nàng, sắc mặt nhợt nhạt, mồ hôi nhễ nhãi nói: "Tiêu Tiêu nàng vất vả rồi." Ninh Tiêu Tiêu thấy thế thì kêu: "Chàng sao vậy? Trông chàng còn giống vừa mới sinh xong hơn cả ta luôn đấy." Bố Ninh Tiêu Tiêu ngồi xuống bàn nói với Lục Lâm Uyên: "Chúc mừng, có được quý tử uống một ly chứ?" Anh nâng chén đáp được. Sau khi uống xong anh ngạc nhiên: "Rượu của nhạc phụ đại nhân thật thần kỳ, sau khi uống vào, cơn đau ở bụng của con cũng biến mất luôn." Bố Ninh Tiêu Tiêu đáp: "Bởi vì ta đã bỏ thuốc giải đồng cảm sâu sắc vào trong rượu của con." Anh ngạc nhiên rồi hỏi lại: "Chuyện con uống thuốc đồng cảm sâu sắc ngay cả Tiêu Tiêu mà cũng không biết, tại sao nhạc phụ đại nhân?" Ông vuốt râu đáp: "Bởi vì ta cũng từng làm chuyện giống con." Sau đó bố Ninh Tiêu nhìn anh nói tiếp: "Nghĩ bây giờ đã đến lúc nói cho con biết thân phận thật sự của con là gì rồi." Tập truyện đến đây kết thúc rồi. Nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.